Video này phù hợp để xem lúc ăn cơm, nằm lười, làm việc hoặc khi bạn cần một giọng nói ở background để cuộc đời bớt trống trải hơn. Và hôm nay chúng ta sẽ recap sảm Ultraman Ginga, một bộ phim mà mở đầu bằng chiến tranh vũ trụ nhưng bối cảnh chính là trường tiểu học bỏ hoang. Nghe vô lý đúng không? Kiểu vũ trụ đang toang, Ultra và quái vật bị biến thành mô hình đồ chơi, vận mệnh ngân hà nằm trong tay một thanh niên về quê nghỉ hè. Và đúng chất kiểu Tokusatsu, thế giới thì có thể sụp đổ, nhưng trước tiên phải quay đủ cánh sân trường. Câu chuyện bắt đầu từ một biến cố cực căng được gọi là Dark Spark War. Trong trận chiến đó, Ultraman, quái vật, Island, nói chung là cả server Ultra bị một thế lực hắc ám biến thành Dark Spark Dawn. Nói đơn giản, từ chiến binh vũ trụ cao 50m giờ biến thành đồ chơi cầm tay. Nét kiểu này thì Riot Game nhìn cũng phải cúi đầu học hỏi. Và rồi thời gian trôi qua, các Spark Dawn rơi xuống trái đất như mưa sao băng, không rơi vào căn cứ quân sự, không rơi vào phòng nghiên cứu NASA, mà rơi về một thị trấn nhỏ quanh khu trường tiểu học Furuhoshi. Vũ trụ chọn địa điểm rất tiết kiệm ngân sách. Nhân vật chính của chúng ta là Hikaru Raido, một thanh niên thích phiêu lưu, thích tự do và hay kiểu tôi sinh ra là để đi khắp thế giới. Nhưng phim bảo khoan đã em, về quê làm bảo vệ vũ trụ trước. Hikaru trở về thị trấn cũ, gặp lại nhóm bạn thời thơ ấu, Misuzu, cô bạn thân của vai nữ chính, Kenta, thanh niên hiền lành, Chisuga, cô nàng mơ làm idol. Hikaru cũng gặp lại ông nội Hotsuma, người giữ đền và biết nhiều chuyện hơn vẻ ngoài. Ông nội này đúng kiểu NPC đầu game, nói vài câu tưởng bình thường nhưng trong đầu là quyển sách giáo khoa dài 10.000 trang. Rồi Hikaru tìm thấy Ginga Spark, một món đồ nhìn thì như thiết bị biến hình nhưng chức năng thì cực kỳ bá đạo, có thể giúp Hikaru dùng Spark Dawn để biến thành quái vật hoặc Ultraman. Ngon vậy trời, đúng kiểu bạn đi ra ngoài quán net, nhặt được một cái USB và khi mở ra, wow, nó có thể là kho báu của một niên nào đó đã để quên. Nhưng đây là phim và USB này khi cắm vào, anh phát hiện rằng có quyền admin của ngân hà. Và chưa hết, Hikaru còn gặp Ultraman Taro, nhưng không phải Taro cao lớn oai phong như ngày xưa, mà là Taro phiên bản mô hình mini. Một huyền thoại Ultra giờ phải đứng làm cố vấn trong thân xác đồ chơi. Đời đúng là không nói trước được điều gì. Taro giải thích cho Hikaru nghe sơ sơ về Spark Dawn, Ginga Spark, bóng tối, định mệnh và tất cả những thứ mà một người bình thường nghe xong chắc sẽ hỏi: ủa, alo, tôi chỉ về quê chơi hè thôi mà. Nhưng Hikaru không phải người bình thường. Cậu nghe xong không chạy, cậu chọn nhập cuộc. What fuck, sướng không thích, lại thích khổ cơ. Đây là khoảnh khắc nhân vật chính thức ký hợp đồng lao động không lương với vũ trụ. Rắc rối đầu tiên đến rất nhanh. Một kẻ xấu bị bóng tối lợi dụng, quái vật xuất hiện và Hikaru lần đầu dùng Ginga Spark. Nhưng đời không như mơ. Ban đầu cậu không biến thành Ginga ngay, cậu biến thành Black King. Oh my god. Nếu đây là game thì chắc Hikaru đang test nút. Black King đánh nhau cũng cố lắm, nhưng vì người điều khiển còn là newbie nên combat nhìn như người mới tập chơi đối kháng. Nhiều quyết tâm nhưng ít kỹ năng khi tình hình nguy hiểm, đặc biệt là Misuzu bị đe dọa. Sức mạnh thật sự của Hikaru mới thức tỉnh. Spark Dawn của Ginga xuất hiện, Hikaru biến thành Ultraman Ginga và đây là lúc phim chính thức nói đã đến lúc anh thể hiện. Ginga xuất hiện với tạo hình ánh sáng xanh tím lấp lánh, nhìn như Ultraman đi dự gala vũ trụ, nhưng đừng để vẻ lung linh đó đánh lừa. Anh đánh rất lực. Ginga xử lý quái vật đầu tiên, cứu Misuzu, và từ đây Hikaru hiểu rằng kỳ nghỉ hè của mình đã bị hủy vô thời hạn. Trong khi Hikaru còn đang tập làm Ultraman part-time, phản diện bắt đầu tăng ca. Bên phe bóng tối có Island Forky, một tên tay sai cực kỳ mau mè. Tên này chuyển đi phát Dark Dummy Spark cho những người đang có bóng tối trong lòng. Nói đơn giản, ai đang cay, đang ghen, đang tức, đang stress cuộc đời là có nguy cơ được phát thiết bị biến hình thành quái vật. Có thể thấy đây là một tên quái vật có đầu óc kinh doanh rất nguy hiểm, không cần tuyển quân, chỉ cần tìm một thanh niên nào đấy vừa mới bị bạn gái cắm sừng. Mà ở trái đất thì nguồn cung gần như là vô hạn. Một tay biker cục xúc được biến thành Kemu nhắm vào Misuzu. What the fuck, sao cứ nhắm vào Misuzu? Cảnh này có vài phim kinh dị học đường nhưng kinh phí, và tông thì rất Ultraman. Misuzu chạy, Hikaru đuổi, quái vật dí, Hikaru lại phải biến hình, lại phải đánh. Và qua mỗi trận, cậu bắt đầu Ginga Spark không chỉ là đồ chơi biến hình cho ngầu, nó là thứ kéo con người ra khỏi bóng tối. Đây là điểm khá hay của Ginga. Quái vật trong phim không chỉ là quái vật, nhiều khi nó là cảm xúc xấu của con người bị phóng đại lên, tức giận một chút, ghen tị một chút, tuyệt vọng một chút. Bình thường thì ta đăng status buồn, trong Ginga thì thành Kaiju phá trường. Và tiếp theo, biên kịch thấy một con quái thì chưa thể nằm lên mùa xuân nên thả thêm King Pandom, quái vật hai đầu phun lửa. Tên này vừa xuất hiện là không khí nóng lên liền. Trường học vốn đã bỏ hoang, giờ thêm cháy nổ, nhìn như dự án cải tạo cơ sở vật chất bằng phương pháp hủy diệt. Hikaru tiếp tục chiến đấu, nhưng vấn đề là
Taro bỗng mất tích. Đội hình mất luôn người giải thích về cốt truyện. Tự nhiên Taro mất tích lại trở thành một tai nạn cực kỳ nặng, vì trong phim Tokusatsu, nhân vật chính có thể chịu được đòn được, nhưng không có người giải thích thì người chơi giống như là bị mù vậy. Trong khi cả nhóm lo cho Taro, câu chuyện chuyển sang Chigusa. Chigusa có ước mơ làm idol, nhưng đời idol không hề màu hồng. Cô ghen tị khi Misuzu được chú ý, cảm xúc tiêu cực bị lợi dụng, và thế là Chisuzu bị biến thành Dragon. What the fuck? Một pha chuyển nghề rất gắt, từ muốn lên sân khấu ca hát thành lên sân trường đánh nhau với Ultraman. Ngành giải trí cạnh tranh khốc liệt quá nên là mới chuyển qua lên trường tạo dáng. Đoạn này nghiền hài, nhưng thật ra nó cho thấy chủ đề chính của phim, giấc mơ. Ai cũng có ước mơ. Từ tựa đây, mình là cái thằng ước mơ trở thành một idol, còn thằng bạn thân của mình nó không muốn thành idol nhưng mà nó lại cực kỳ nổi tiếng. Thử hỏi có cay không? Nhưng nếu ước mơ bị bóp méo bởi ghen tị, tự ti hoặc cay cú, nó biến thành thứ phá hoại chính mình. Nói ngắn gọn, Chigusa không xấu, cô chỉ đang bị cảm xúc kéo tụt danh. Hikaru không chỉ đánh quái, cậu còn phải kéo lại bạn của mình. Và đây là điểm khiến Ginga khác với các kiểu Ultraman truyền thống, chỉ đấm là xong. Hikaru thường phải chạm tới phần bên trong con quái. Cậu đánh để cứu, chứ không phải đánh cho đẹp thumbnail. Nhưng nói vậy thôi, đánh vẫn phải đẹp, vì khán giả vào xem Ultraman mà đánh không đẹp thì thôi, em qua xem mấy anh xịt đỏ cho nó đã. Sau vài vụ quái vận cảm xúc, phim giới thiệu nhân vật rất quan trọng là Tomoza Ichizoji. Tomoza là thiếu gia nhà giàu, thông minh, lạnh lùng, ít nói, mặt lúc nào cũng như đang chạy hệ điều hành riêng. Cậu sở hữu robot Jin Killer, tên nghe đã thấy không thân thiện. Jin Killer xuất hiện như một đối thủ nặng ký của Ginga. Và điều thú vị là Tomoza không giống mấy người bị bóng tối lợi dụng vì nóng giận nhất thời. Cậu ta có một khoảng sâu hơn. Tomoza không có ước mơ, sinh ra từ vạch đít, mọi thứ được chuẩn bị sẵn sàng nên cậu không biết mình thật sự muốn gì. Sướng đi trời, nghe tưởng sướng nhưng trong phim đó lại là lỗ hổng để bóng tối chui vào. Tomoza ghét những người có ước mơ, nhất là Hikaru. Đúng là không nên chơi với những đứa, một là không có gì để mất, hai là có quá nhiều thứ để mất. Jin Killer đối đầu với Ginga, nó là hai kiểu sống va vào nhau. Nếu là anime, đây là ác thiếu gia cô đơn bị men thông não bằng nắm đấm. Và đúng thật, Ginga đánh Jin Killer, nhưng Hikaru không coi Tomoza là kẻ thù tuyệt đối. Cậu thậm chí cho Tomoza một giấc mơ đánh bại Ginga. Nghe rất toxic nhưng lại hiệu quả. Tư duy này lạ, nhưng trong thế giới Ultraman thì được gọi là truyền cảm hứng. Tomoza bắt đầu thay đổi, Jin Killer được thanh tẩy trở thành Jinai. What the fuck, cái gì vậy? Từ robot hắc ám thành đồng minh, một pha rebrand thành công hơn nhiều doanh nghiệp đổi logo. Tomoza từ đối thủ thành bạn, chưa phải là bạn thân ôm vai bá cổ, vì mặt cậu vẫn lạnh như điều hòa 16 độ C. Nhưng ít nhất cậu đã biết mình không chỉ là công cụ của bóng tối. Trong khi bên này vừa cảm hóa được thiếu gia robot thì bên kia biên kịch lại nói ổn quá rồi, phải nhốt cả đám lại. Thế là trưởng Furuhoshi bị kéo vào một không gian bị phong tỏa, cả nhóm mắc kẹt. Không chỉ những Hikaru mà còn có người lớn, trong đó có Seiichiro Isurugi, cha của Misuzu. Lại Misuzu, ông này là kiểu phụ huynh bận rộn, thực tế và không hiểu thế giới của con mình. Nói chung là nhân vật cha trong phim Nhật, yêu con nhưng giao tiếp như mạng 2G. Không gian bị khóa lại khiến mọi thứ căng lên, quái vật thì gầm rú, người lớn thì hoang mang, trẻ con thì phải cứu thế giới. Một phân bổ trách nhiệm rất Tokusatsu. Tệ hơn nữa, Ginga Spark bị đánh cắp. Đây là lúc Hikaru từ main có đồ biến hình thành một thanh niên hết sức bình thường. Nếu là game, đây là màn bị khóa kỹ năng, bắt người chơi dùng não. Và tất nhiên, đội bạn phải tự xoay. Misuzu, Kenta và Chigusa cũng được trao cơ hội chiến đấu. Họ dùng sức mạnh để biến thành Zatrin, một con kaiju ba mặt khá là khó mô tả. Nó lịch sự thì độc đáo, mỗi người một hướng xử lý khủng hoảng. Đội hình này gọi là tình bạn, nhưng vận hành như nhóm chat công ty lúc sếp hỏi ai làm file này. Tuy vậy, đoạn này quan trọng, nó cho thấy Hikaru không phải duy nhất có ánh sáng. Nhóm bạn cũng có thể đứng lên. Ginga không chỉ là câu chuyện của anh hết cả, nó là câu chuyện nhóm người trẻ học cách đối diện với bóng tối của chính mình. Nhưng vừa có chút hy vọng, phản diện lại nâng cấp độ khó. Một Ultraman màu đen xuất hiện rồi chuyển thành Ultra Seven Dark. Đây là kiểu hình ảnh khiến fan Ultra giật mình. Ông fan Ultra là giật mình, nhưng mà với tôi lại thích mấy phiên bản Dark Ultra, vì khi biểu tượng anh hùng bị nhuộm đen, cảm giác nó sai. Giống thấy thầy chủ nhiệm Midoriya Seshibo trước trường. Người điều khiển bóng tối ở đây liên quan đến Seiichiro, cha của Misuzu. Ông bị cuốn vào bóng tối vì những mâu thuẫn, áp lực và khoảng cách với con gái. Đoạn này drama gia đình đẩy lên mạnh hơn. Hikaru bị đánh nặng nề, Ginga thì thất thế, nhóm bạn phải chống đỡ. Hikaru cuối cùng vẫn vượt qua. Seiichiro được kéo ra khỏi bóng tối, nhưng vấn đề gia đình Misuzu thì chưa xong, vì Misuzu vẫn còn tổn thương. Cô không chỉ giận cha, cô
cô còn cảm thấy bị bỏ rơi, không được lắng nghe, không được thấu hiểu. Và đây là miếng mùi ngon cho phản diện. Alan Nuckelgrave xuất hiện. Tên này không chỉ phát quái vật cho vui, hắn biết khai thác vết thương tâm lý. Nói đơn giản, hắn là chuyên gia đào drama gia đình, rồi biến thành boss fight. Misuzu bị thao túng, cô bị kéo vào bóng tối và trở thành trung tâm của trận chiến với Super Grand King. Nghe tên thôi đã thấy không phải quái vật đi dạo, không còn là quái vật tuần để nên tập combo nữa. Đây là boss thật. Ginga và Ginai lao vào nhưng không dễ ăn, và khi Hikaru nhận ra người bên trong là Misuzu, trận chiến đổi màu ngay, bởi vì đây không phải trận chiến đánh bại quái vật, đây là cuộc chiến để cứu người bạn thân nhất khỏi chính nỗi đau của cô ấy. Pha này cho thấy Hikaru mạnh không chỉ biến thành Ginga, cậu mạnh vì cậu dám bước vào cảm xúc người khác. Cậu không giống như mấy thanh niên ở ngoài đường thấy một cô gái vừa mới thất tình rồi lại vỗ vai và tâm sự. Cậu chui thẳng vào thế giới nội tâm của Misuzu để kéo cô ra. Nghe hơi xến nhưng trong bối cảnh này lại rất hợp. Đấy, bắt đầu thấy boss mạnh là lại nhảy vào cuộc chiến tâm lý với là cuộc chiến tình bạn giống như cái phim Marvel nào đấy. Hikaru đối diện Misuzu. Misuzu đang đau, Misazu đang giận. Misuzu không muốn chỉ là cô gái bị cha quyết định thay, và Hikaru phải làm điều mà một anh người yêu chắc chắn là phải làm rồi. Anh nói chuyện bằng niềm tin, an ủi, anh cho cô ấy mượn bờ vai để tựa vào, rồi anh kết thúc bằng một cuộc combat đủ lực. Đủ căng rồi, cậu kéo Misuzu lại. Super Grand King bị đánh bại. Đấy, lại chơi văn bản tâm lý, lại giật mạnh tình bạn. Alan Nucker cũng đi bán muối. Gia đình Misuzu có cơ hội hàn gắn. Tới đây người xem tưởng vậy là ổn rồi, nhưng không. Nếu bạn tưởng mọi thứ đã đủ rồi thì xin chúc mừng, biên kịch vẫn còn giấu con bài ở trong túi quần. Bóng tối thật sự đã lộ diện. Dark Luziel hồi sinh, không còn núp sau tay sai, không còn phát thiết bị qua trung gian. Chính thức ông trùm tự ra sân, và khi Dark Luziel xuất hiện, tông phim lập tức đổi từ học đường có quái vật sang bảo hiểm hành tinh cũng không cứu nổi. Luziel không chỉ mạnh, hắn đại diện cho một tư tưởng rất đáng sợ, dừng mọi sự sống lại. Trong khi nhiều em gái mơn mởn đang còn đi học để nhanh chóng ra trường đi lấy chồng, thì mày bao lại thì mấy ông chú FA ngoài kia làm sao để mà tồn tại, nơi gần với ký ức của cả nhóm bị phá hủy. Cú này nặng đấy, đi cái trường học mà. Vì từ đầu phim, trường học không chỉ là bối cảnh tiết kiệm ngân sách, nó là biểu tượng của quá khứ, tuổi thơ, tình bạn và những giấc mơ trong bộ phim này. Đúng rồi, phá mẹ đi, tiết kiệm ngân sách hơi nhiều ở đấy nhá. Nhưng Luziel quá mạnh, Ginga bị đánh bại, Hikaru thì rơi vào tuyệt vọng, và đây là lúc câu chuyện chính thức chuyển từ rắc rối có thể xử lý sang gọi 115 để chuẩn bị đưa vào nhập viện. Nhưng Ultraman Ginga không để cao trào kết thúc bằng cảnh men nằm của drama hấp hối. Ánh sáng của mọi người bắt đầu kết nối. Đọc đó mà. Những người từng bị bóng tối lợi dụng, những người dân trong thị trấn, nhóm bạn của Hikaru, tất cả cùng góp ánh sáng, và Ultraman Taro cuối cùng lấy lại hình dạng thật. Taro từ mô hình mini trở lại chiến binh Ultra, một màn comeback đúng nghĩa. Cảm giác như ông thầy bị nét cảm cuối cùng cũng được trả lại tài khoản chính chủ. Taro lao vào đối đầu Dark Luziel, dù không thể thắng hoàn toàn, Taro vẫn làm được điều quan trọng, câu giờ chuyển sức mạnh giúp Ginga hồi sinh. Đoạn này vừa xúc động lại vừa ngầu, vì Taro cũng còn là cô vân bé xíu đứng giảng nữa. Anh trở lại nhìn cha thật sự, sẵn sàng đỡ đòn, sẵn sàng bị quất roi vào đít để thế hệ mới đứng lên. Đó là tinh thần kế thừa. Showa trao lửa cho New Generation. Nói ít thôi, nhưng fan hiểu là nổi da gà. Ginga sống lại. Hikaru đứng dậy và trận cuối bắt đầu. Ginga đối đầu Dark Luziel, không còn quái vật tuần, không còn bài học nhỏ, không còn hôm nay bạn trẻ nào đáng dỗi đời. Đây là ánh sáng và bóng tối đánh nhau vì quyền được tiếp tục sống. Trận chiến được đẩy lên tận mặt trăng. Đánh dưới đất chưa đủ đã, lên mặt trăng đánh cho có view vũ trụ. Ginga và Luziel tung chiêu, ánh sáng xanh tím đối đầu bóng tối đỏ đen như trong quán bar. Và cuối cùng Ginga chiến thắng, Dark Luziel bị đánh bại. Linh hồn Sparkdol được giải phóng. Các Ultra, Kaizo, Island bắt đầu trở lại nguyên dạng, bay về nơi họ thuộc về. Taro cũng phải rời đi, Ginga cũng phải nói Hallelujah cậu. Và đây là lúc cảm xúc lên nhẹ, vì sau tất cả trận đánh, tất cả các cảnh trường học bị quái phá như công trình chơi nghiệm thu, thì lõi của Ginga vẫn là câu chuyện trưởng thành. Mùa hè mà về quê chơi lại thành cứu cả ngân hà. Và nếu anh em thấy video này hay, đừng quên ấn like, subscribe cũng như chia sẻ và comment video này để tạo động lực cho tôi ra những video chất lượng hơn. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.